gửi xa không biết gửi thế nào. Rồi cho nó bay thôi mọi người ơi. 1 2 3 bay.
Mưa lớn quá mọi người, một cơn mưa quá lớn rồi, quá trời nước luôn. Chỗ tôi kia mình vẫn an toàn nha em. Mưa là mưa nhưng mà chỗ tôi vẫn không ướt. Trời mưa gió quá mà cũng dính được một bé cái ô mà cái ô này là cái ô máy, cả nhà xem nè, phân biệt nè, con nè, con này cũng tơ mà nó xám xịt rồi, nó không có vàng như mấy con trước nha, nó không có vàng, cái đầu nhỏ nữa mọi người. Mình có thể nhìn bây giờ mình nhìn mình phân biệt nó rất là dễ luôn á. Cái đầu cái mỏ này nè, ngay đây nó nhọn, nó nhỏ xíu à. Rồi cái màu nó cũng xám, nó không có đen. Trời mưa quá trời luôn, mà cũng bay vô đi thăm. Rồi dính bẫy. Ôi, cái con gì cà thục dưới kìa, nó bơi nó ngầm dưới kìa. Giờ chắc thả thôi mọi người. Chứ con này mình đủ rồi. Rồi, cả nhà cứ dặn mấy con máy này mà nếu cả nhà cần thì mình sẽ tặng cho cả nhà, nhưng mà ở gần nha cả nhà. Rồi gửi thì hiện tại mình cũng chưa có biết tiền gửi luôn á, gửi xa không biết gửi thế nào. Rồi cho nó bay thôi mọi người ơi. 1, 2, 3 bay. Bay ra kia không biết mắc mưa không nè. Bye bye nha.